One, two, three. Chân đi bộ lên chuộc, đầu xuống quay xuống, lưng thẳng, hai tay thẳng. Ok, nhìn xuống. Four, nhìn xuống. Rồi, tốt, chân thẳng. Five, six, chân phải lên cao. Thế nào? Hít thì vào, chân phải cặp sáu, thì quay xuống. Slowly thì nhìn bên phải chơi. One, đầu xuống, nhìn bên phải. Two, three, four, five, six. Chân thẳng, thò ra, chân lên chuộc, chân phải lên chuộc. Slowly từ gập trên, mầm xuống trời. Ok, chân phải bàn chân 90 độ ha. Slowly từ 90 độ. Cổ mầm xuống từ có hai tay sang án, đầu lên. Thế nào? Hít thì vào, nục lên, khăm lam đô cố. Hai tay. Tay trái nằm chân, tay phải nằm gối phải. Đến từ đầu lên, mặt lên, ninh lên. One, two, đầu lên nục lên. Three, four, five, six. Hai tay lên cao. Để nào hít thở ra. Slowly từ từ trời. Tay chạy sang phải, quay xuống đầu xuống. Đến từ tay phải lên, mắt lên, ninh lên. Slowly try, quay chạy xuống, đầu xuống. One, two, three, four, five, six. Tay phải sáu, chân chạy cặp, nằm gõ chân. Slowly từ từ mò quay, ninh lên, mắt lên, cô lên, quay xuống, quay chạy xuống, quay phải lên, mò quay. Two, three, cô lên chạy xuống, quay lên. Four, five, six. Ok, chân xuống chân thẳng, đầu lên, hai tay lên cao. Nào hít thì vào, thở ra, tay trái sau, tay phải lên cao, mắt lên, ninh lên. Từ mầm xuống trời, ninh lên, mắt lên. Hai, ba, bốn, năm, sáu. Tay trái lên. Để nào hít thì vào, thở ra đôi tay, tay phải sau, nằm đùi trái, cố lên. Slowly từ từ. Ok, two, one, two, nằm rồi. Three, four, five, six. Từ từ, chân xuống, hai tay lên cao. Để nào hít thì vào, thở ra cúi xuống, hai tay thẳng. Từ từ, chân phải thẳng. Sorry, chân trái thẳng, mầm xuống. One, chân trái thẳng. Two, three, four, five. Cố lên, cố lên. Six. Đầu lên, hai tay xuống, nhìn thẳng. Để nào hít thở ra, chân phải sau cổ, mầm lên cao. Hít tổ bên thoáng. Cố lên, lưng quên. Last round. Một, hai, mầm lên cao mà. Bốn, năm, sáu. Từ từ, đôi chân, chân trái lên cao. Để nào hít thì vào, chân cặp sáu. Từ từ nhìn bên trái, quay xuống. One, two, three, four, five, six. Thở ra, chân lên chuốc. Slowly gập chân. Chân trái bàn chân 90 độ, cô lên, gối bàn chân 90 độ. Có đầu lên, hai tay sang ngăn cổ. Để nào hít thì vào, ninh lên, mắt lên, khăm lam đuốc, hai tay nằm chân, đầu lên, mắt lên. One, two, ok, three, four,
5 more 6 để nó hít thì vào hai tay lên thò giật tay phải sang trái quay phải xoang đầu xuống tay chạy lên trời cô lên tay chạy lên cô 1 2 từ từ quay phải xuống 3 4 5 6 tay chạy chân phải nắm gò chân phải gấp lên từ từ quay chạy lên mò quay nâng lên mặt lên slowly từ từ 1 tay chạy thẳng 2 xuống ok tay thẳng 3 slowly từ từ ok vô đấy 4 5 6 từ từ chân xuống đầu lên hai tay lên cao để nào khi tiêu vào lưng thẳng lên thẳng cô lên thò ra tay phải sau tay trái lên cao mầm xoang ninh lên 1 cố lên 2 3 4 5 6 tay phải lên tay trái sau nằm đùi phải slowly từ từ 1 2 3 4 5 6 hai tay lên từ nó khi thò cho quỳ xuống ok ok quỳ lăng quỳ last one lăng quỳ cố lên có mà không sao 1 2 hít ở bên thòng 3 4 5 6 ok đầu lên hai tay xuống chân trái sau mầm lên nó hít thở ra quên gọc 1 2 3 4 5 6 embed now hít thở ra thở lặng relax embed 1 2 3 4 5 6 đầu lên hai tay lên để nó hít thì vào thò giật tay xuống chân thẳng lật cái relax here chân thẳng cô ok từ chụp chân thẳng lưng thẳng hai tay lên cao để nó hít thì vào thở ra quỳ xuống đầu xuống đo chập chân từ chụp chân trời cô lên cô chụp chân hai tay xuống 1 2 3 4 5 6 đầu lên hai tay lên để nó hít thở ra tay xuống hai chân cá chụp chân slowly từ hai tay sang ngắn để nó hít thở ra tay chạy xuống tay phải nắm gò chân twist here 1 2 3 4 5 6 đến từ tay chạy chân phải nắm gò trên cô lên chơi cô lên cô slowly từ nên sáu chân về hold it there 1 2
3 4 5 6 từ từ chân xuống, hai tay sang ngang. Then now hít thở ra, đôi bên tay phải xuống, tay trái nằm gõ chân chụp chân. One, lưng thẳng lên sau cô, lưng thấp. Two, three, four, five, six. Từ từ, tay phải chân trái nằm gõ trên, chân trái lên cổ, slowly từ từ lên bên phải ha, lên sau. Ok, cố lên từ từ, lên sau. One, two, three, four, five, six. Từ từ chân xuống, cặp trên hai tay sang ngang. Then now hít tay vào, tay lên trước, hai chân lên trời. Slowly từ từ chân lên, chân thẳng cổ. Slowly từ từ cô lên. Hai, ba, bốn, từ từ năm. Sau hai tay nắm chân, nắm bàn chân xoạc chân cô lên. Mò vậy, nục lên. One, two, three, four, five, six. Okay, then now hít thở cho xuống, nằm xuống. Relax. Cố lên mà. Okay, từ từ lật chân. Then từ từ slowly hai chân cáp. Từ từ nhìn tôi ha, slowly hai tay sang ngang. Chân phải cáp chơi, chân phải nằm đuôi trái cổ. Slowly từ từ chân phải cáp, nằm đuôi trái. Then từ từ chân trái cáp, ôm gối, chân trái ôm gối, nhìn tôi. Từ từ. Then now hít tay vào, thở ra, đầu lên, đo chập chân slowly từ từ. Môi chắp gối, cô lên, đầu lên. One, two, three, four, five, six. Từ từ đầu xuống, hai tay lên cao, chân trái lên, chân trái thẳng. Slowly hai tay nằm gõ chân. Then now hít tay vào, hai tay nằm bàn chân trái. Then từ từ hai tay gấp, đo chập chân ha. Slowly hai tay gấp tay, chân trái thẳng, đo chập chân. Cô lên try. Một, từ từ. Hai, ba, bốn, năm, sáu. Then now hít thở cho xuống, hai chân gấp. Slowly từ từ. Đôi chân, chân trái gấp, nằm đùi phải. Slowly từ từ chân phải gấp, ôm gối. Then now hít tay vào, đầu lên, đo chập chân. Slowly thở ra, môi chắp gối, hop bùng. One, two, three, four, five, six. Từ từ đầu xuống, hai tay lên cao. Then now hít tay vào, chân phải thẳng, hai tay nằm gõ chân. Slowly từ từ hai tay gấp tay, đo chập chân. Hít thở bình thường. Slowly từ từ hai tay gấp, chân phải thẳng. Two, cô lên cô gấp tay. Three, four, five, six. Then now hít thở cho xuống, chân thẳng, left chân relax. Ok, lăn quay last one. Ôm chân, ôm gối. Then now hít tay vào, đầu lên, đo chập chân, sit, bùng hop bùng. Thở ra, đầu xuống.
Nào hít tê vào lên đầu lên 2 lần nữa. 2 more. Thở ra xuống. 1 lần nào hít tê vào đầu lên. Thở ra xuống. Lần quệt nào hít tê vào đầu lên. Chừng quệt 1 2 3 4 5 6. Thò cho đầu xuống 2 tay sang ngắn. 2 chân sang phải. Nhìn bên trái. Quay phải. Nhìn bên trái. 1 2 3 4 5 6. Then now hít tay vào. Thò cho đôi bên trái. Slowly từ từ quay trái. Nhìn bên phải cô. 1